bạn cần làm gì trước khi bước vào đại vận? Tôi đã dành 4 thập kỷ rong ruổi khắp các ngôi già lam cổ tự từ Himalaya cho đến những thư viện cổ kính nhất phương Tây. Một sự thật nghịch lý tôi đúc kết được là phần lớn mọi người cầu mong vận may nhưng lại hoàn toàn bỏ qua những thứ quyết định vận may của chính mình. Họ tin rằng vận may là thứ từ trên trời rơi xuống, là cái đích đến huy hoàng. Nhưng sự thật thì ngược lại, đại vận không phải điểm đến mà là một hành trình. Và bạn cần chuẩn bị gì trước khi bước vào hành trình đó? Đây không phải là một bài viết về bói toán hay phong thủy. Đây là một bản đồ hành trình dựa trên nguyên lý nhân quả, trên những phân tích khoa học về thần kinh và tâm lý, và trên những câu chuyện có thật của các danh nhân đã thực sự bước vào đại vận của đời mình. Hiểu đúng về đại vận. Trong văn hóa phương Đông, khái niệm đại vận xuất hiện từ rất lâu đời. Người xưa quan sát thiên nhiên, chu kỳ mùa màng, sự luân chuyển của vạn vật mà rút ra một chân lý, mọi thứ đều có thời lên, có thời xuống, có thời thuận, có thời nghịch. Nhưng đây chính là điểm mà đa số chúng ta hiểu sai lầm một cách trầm trọng. Nhiều người nghĩ rằng đại vận giống như một chuyến xe buýt, bạn chỉ cần đứng đợi ở trạm, khi xe đến thì lên là xong, rồi ngồi yên, xe sẽ tự động đưa bạn đến đích là thành công, giàu có, hạnh phúc. Thật ra không phải vậy. Đức Phật dạy rằng, mỗi người là kết quả của những gì mình đã nghĩ. Tâm là chủ, tâm làm chủ. Nếu tâm thanh tịnh thì hạnh phúc sẽ theo như bóng theo hình. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là vận mệnh không phải thứ rơi từ trên trời xuống. Nó là kết quả của vô số nhân duyên. Trong đó, nỗ lực của chính bản thân bạn là nhân tố quan trọng nhất. Hãy tưởng tượng đại vận như một con sóng lớn ở biển. Người khôn ngoan không chờ sóng đến rồi mới học bơi. Họ luyện tập mỗi ngày. Khi sóng lớn ập đến, họ đã sẵn sàng để lướt trên đỉnh sóng, bay cao bay xa. Còn người ngu muội thì ngồi trên bờ, nhìn ra biển và nghĩ, ta sẽ chờ đợi một con sóng thần để nhảy lên và nó sẽ đưa ta đến bờ bên kia. Kết quả thì ai cũng biết. Sóng thần đến, người đó không biết bơi, cuối cùng chỉ có chết đắm. Phần 1. Những quan niệm sai lầm cần vứt bỏ ngay. Sai lầm thứ nhất, tin vào thuyết định mệnh tuyệt đối. Có một câu chuyện mà tôi thường kể với các học viên. Ngày xưa có một vị thiền sư nổi tiếng. Một hôm có người đến hỏi, thưa thầy, số mệnh của con người do trời định hay do người làm? Thiền sư mỉm cười hỏi lại, khi ngươi đói, ai là người bỏ cơm vào miệng ngươi? Người kia trả lời, dạ, chính con. Thiền sư lại hỏi, khi ngươi khát, ai là người cầm cốc nước đưa lên môi ngươi uống? Người kia đáp, dạ, cũng là con. Thiền sư gật đầu, vậy thì đã rõ. Vận mệnh cũng như vậy. Trời có thể tạo mưa, nhưng nếu ngươi không biết gieo hạt thì làm sao có lúa? Đất có thể màu mỡ, nhưng nếu ngươi không cày cấy thì đói vẫn là đói. Đây là bài học đầu tiên mà bất kỳ ai muốn đón nhận đại vận đều phải hiểu thấu đáo. Không có thứ gọi là định mệnh tuyệt đối, có chăng chỉ là xu hướng, và xu hướng có thể được thay đổi bằng hành động đúng đắn và kiên trì. Các nghiên cứu tâm lý học hiện đại đã chứng minh rằng con người có khả năng thay đổi cuộc đời mình qua những quyết định hàng ngày. Đó gọi là neuroplasticity, khả năng não bộ tái cấu trúc chính nó dựa trên kinh nghiệm và hành động. Nói cách khác, bạn có thể tự xây dựng vận mệnh của chính mình. Sai lầm thứ hai, chạy theo phương pháp thần kỳ tức thời. Thị trường hiện nay tràn ngập những lời hứa hẹn về thành công nhanh chóng. Đeo vật phẩm này sẽ đổi vận trong 3 ngày. Làm nghi lễ kia sẽ giàu có trong 1 tháng. Mua bùa này thì ăn nên làm ra ngay lập tức. Tôi không phủ nhận hoàn toàn giá trị tâm linh của một số vật phẩm hay nghi lễ. Chúng có thể có tác dụng tâm lý, giúp con người an tâm và tự tin hơn. Nhưng nếu bạn chỉ trông chờ vào đó mà không làm gì khác thì xin lỗi, bạn đang tự lừa dối chính mình. Đức Phật từng dạy về 2 loại ngu si. Loại thứ nhất là những người không tin vào nhân quả nghiệp báo. Họ làm ác mà nghĩ không có hậu quả. Đây là ngu si thô thiển. Loại thứ hai là những người tin vào nhân quả nhưng lại lười biếng, không chịu gieo nhân lành. Họ cứ ngồi cầu nguyện suốt ngày mong được phước báo mà không chịu làm việc thiện. Đây là ngu si tinh vi. Và thật đáng buồn, đa số chúng ta đang mắc phải loại ngu si thứ hai này. Sai lầm thứ ba, bỏ qua việc tu tâm dưỡng tính. Nhiều người khi nghe nói về chuẩn bị cho đại vận thì nghĩ ngay đến việc tích lũy tiền bạc, học thêm kỹ năng, mở rộng mạng lưới quan hệ. Những thứ này quan trọng không? Quan trọng. Nhưng nếu chỉ có vậy thì vẫn chưa đủ, thậm chí có thể nói là chưa chạm đến cốt lõi. Bởi vì nền tảng của mọi thành công đích thực chính là tâm.
Nếu tâm bạn chưa ổn định, còn đầy tham sân si thì dù có được của cải danh vọng, cuối cùng bạn cũng sẽ đánh mất. Lịch sử đã chứng kiến vô số trường hợp như vậy. Những người nổi tiếng, giàu có nhưng cuộc sống đầy rẫy scandal, tan vỡ gia đình, nghiện ngập, thậm chí tự tử. Không phải họ thiếu may mắn, mà là họ thiếu một cái tâm vững vàng để giữ được những gì mình có. Phần 2, những điều bạn thực sự cần chuẩn bị. Vậy thì cụ thể, một người cần làm gì để sẵn sàng đón nhận đại vận? Tôi xin chia sẻ với bạn 5 trụ cột quan trọng nhất, không phải từ sách vở xa xôi mà từ kinh nghiệm tu tập và quan sát cuộc đời hơn 40 năm qua. Trụ cột thứ nhất, thanh lọc nghiệp chướng. Nghiệp chướng là gì? Nói một cách đơn giản, đó là những hành động, lời nói, ý nghĩ tiêu cực mà bạn đã tạo ra trong quá khứ. Chúng như những viên đá nặng trĩu trong ba lô của bạn, kéo bạn lùi lại, làm bạn mệt mỏi, ngăn cản bạn tiến bước. Trước khi bước vào giai đoạn mới, bạn cần phải dọn dẹp chúng. Cách dọn dẹp không phải là đi làm lễ cầu siêu cho vong linh nào đó, mà là hành động thực tế trong đời sống. Thứ nhất, hãy xin lỗi những người mà bạn đã làm tổn thương. Không nhất thiết phải gặp trực tiếp nếu họ không muốn, nhưng ít nhất trong tâm bạn phải thực sự ăn năn và quyết tâm không tái phạm. Thứ hai, hãy tha thứ cho những người đã làm tổn thương bạn. Đây mới là điều khó, nhưng nếu bạn không làm được thì tâm bạn sẽ mãi bị ràng buộc bởi quá khứ. Làm sao có thể đi tiếp? Thứ ba, hãy làm những việc thiện để bù đắp. Không cần phô trương, im lặng mà làm. Giúp đỡ người khó khăn, chăm sóc động vật, bảo vệ môi trường. Bất cứ điều gì mà lương tâm bạn cho là đúng. Đức Phật dạy về định luật nhân quả rất rõ ràng. Gieo nhân nào gặt quả nấy. Nếu quá khứ bạn gieo nhiều nhân xấu thì bây giờ phải chăm chỉ gieo nhân tốt để trung hòa. Đây không phải là mê tín. Đây là khoa học về tâm lý và hành vi. Khi bạn sống thiện, làm việc tốt, tâm bạn sẽ nhẹ nhõm, thoải mái. Khi tâm thoải mái, bạn sẽ ra quyết định đúng đắn hơn, thu hút những người tốt hơn, tạo ra những cơ hội tốt hơn. Trụ cột thứ hai, rèn luyện tâm trí vững vàng. Một trong những lý do khiến nhiều người không thể nắm bắt cơ hội khi nó đến chính là tâm trí họ không đủ mạnh mẽ. Họ sợ hãi, họ do dự, họ thiếu tự tin, họ dễ bị dao động trước ý kiến của người khác, họ không kiên trì khi gặp khó khăn. Tất cả những điều này đều bắt nguồn từ một tâm chưa được rèn luyện. Thiền định là phương pháp tốt nhất để rèn luyện tâm trí, nhưng không phải thiền định theo kiểu ngồi yên như tượng rồi bay lên trời, mà là thiền định trong từng hơi thở, từng bước đi, từng hành động hàng ngày. Mỗi sáng thức dậy, hãy dành ra 10 phút để ngồi yên, quan sát hơi thở của mình. Không cần phải đạt được cảnh giới cao siêu gì cả, chỉ cần nhận biết là mình đang thở vào, đang thở ra. Nghe có vẻ đơn giản nhưng hiệu quả không ngờ. Các nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng thiền định giúp giảm stress, tăng khả năng tập trung, cải thiện trí nhớ và ra quyết định tốt hơn. Não bộ của những người thiền định thường xuyên có cấu trúc khác biệt, đặc biệt ở vùng điều khiển cảm xúc và nhận thức. Ngoài thiền định, bạn còn có thể rèn luyện tâm trí qua việc đọc sách. Đọc những cuốn sách hay về triết học, tâm lý, lịch sử, tiểu sử những người thành công. Không đọc để khoe khoang là mình đọc nhiều, mà đọc để học hỏi, để hiểu biết, để mở rộng tầm nhìn. Một người có tâm trí rộng mở sẽ nhìn thấy cơ hội ở những nơi mà người khác chỉ thấy vấn đề. Trụ cột thứ ba, phát triển năng lực thực tế. Bây giờ chúng ta nói đến phần thực tế hơn. Bạn muốn đón nhận đại vận thì phải có năng lực để nắm giữ nó. Giống như bạn muốn múc nước thì phải có cái bình. Nếu bình bạn thủng lỗ chỗ thì múc bao nhiêu nước cũng chảy hết. Năng lực ở đây bao gồm rất nhiều thứ. Nếu bạn làm kinh doanh thì phải hiểu về thị trường, về sản phẩm, về khách hàng, về quản lý tài chính. Nếu bạn làm nghệ thuật thì phải trau dồi kỹ năng, học hỏi từ bậc tiền bối, không ngừng sáng tạo. Nếu bạn làm công ăn lương thì phải chuyên môn giỏi, biết cách làm việc nhóm, biết cách giao tiếp với cấp trên cấp dưới. Đừng nghĩ rằng vận đến rồi thì mọi thứ tự nhiên suôn sẻ. Không đâu. Vận chỉ mở cửa cho bạn, nhưng bước qua cánh cửa đó và đi được xa đến đâu thì phụ thuộc hoàn toàn vào năng lực của chính bạn. Tôi đã chứng kiến nhiều trường hợp người ta được thừa kế một gia tài lớn, nhưng vì không biết quản lý nên trong vòng vài năm đã tiêu tan hết. Đó không phải là vận xấu, đó là thiếu năng lực. Ngược lại, tôi cũng biết những người xuất phát điểm rất thấp, nhưng nhờ không ngừng học hỏi và phát triển bản thân nên khi cơ hội đến, họ nắm bắt được và bay cao. Vậy nên từ bây giờ, mỗi ngày hãy dành thời gian để học một điều gì đó mới. Có thể là một kỹ năng chuyên môn, có thể là một ngoại ngữ, có thể là cách nấu ăn, cách giao tiếp,
Cách quản lý thời gian. Bất cứ điều gì giúp bạn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình đều là đang chuẩn bị cho đại vận. Trụ cột thứ tư, xây dựng mạng lưới nhân mạch chất lượng. Có một câu nói rất nổi tiếng, không ai là một hòn đảo. Chúng ta đều cần đến sự hỗ trợ của người khác. Và đây là sự thật. Đại vận của bạn không chỉ đến từ bản thân bạn mà còn đến từ những con người xung quanh. Nhưng chú ý, tôi nói là mạng lưới nhân mạch chất lượng chứ không phải số lượng. Nhiều người hiểu sai về việc xây dựng mối quan hệ. Họ cố gắng quen biết thật nhiều người, tham gia đủ loại hội nhóm, có hàng nghìn bạn bè trên mạng xã hội. Nhưng khi thực sự cần giúp đỡ thì không ai thèm quan tâm. Bởi vì họ chỉ tập trung vào việc lấy mà quên mất việc cho. Đức Phật dạy về đạo lý bố thí. Bố thí không chỉ là cho tiền của, mà còn là cho thời gian, công sức, kiến thức, sự quan tâm. Nếu bạn muốn có những mối quan hệ tốt đẹp thì trước tiên hãy là một người bạn tốt. Hãy quan tâm đến người khác một cách chân thành. Hãy sẵn sàng giúp đỡ khi họ cần mà không tính toán lợi ích. Khi bạn sống như vậy, tự nhiên bạn sẽ thu hút những người cùng tần số. Và khi đại vận của bạn đến, chính những người đó sẽ là cánh tay phải, là bậc thang đỡ bạn vươn cao. Tôi có một người bạn là doanh nhân rất thành công. Anh ấy từng chia sẻ với tôi rằng, thành công của tôi không phải tự tôi làm nên, mà là nhờ có một nhóm bạn tốt luôn bên cạnh động viên, góp ý, thậm chí chỉ ra những sai lầm của tôi một cách thẳng thắn. Đó mới là giá trị của nhân mạch thật sự. Trụ cột thứ 5, giữ gìn sức khỏe thân tâm. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, đó là sức khỏe. Nhiều người chạy đua kiếm tiền, kiếm danh vọng mà quên mất rằng không có sức khỏe thì mọi thứ đều vô nghĩa. Đại vận có đến thì bạn cũng không thể tận hưởng nếu bạn đang nằm trên giường bệnh. Sức khỏe ở đây không chỉ là thể xác mà còn là tinh thần. Về thể xác, hãy chăm sóc cơ thể bạn như cách bạn chăm sóc một cỗ xe quý giá. Ăn uống đủ chất, tập luyện đều đặn, ngủ nghỉ hợp lý, kiểm tra sức khỏe định kỳ. Đừng đợi đến khi bệnh tật mới lo. Về tinh thần, hãy biết cách thư giãn, giải tỏa stress. Đừng để công việc hay áp lực cuộc sống nghiền nát tâm hồn bạn. Hãy dành thời gian cho những điều bạn yêu thích. Nghe nhạc, vẽ tranh, làm vườn, du lịch. Bất cứ điều gì giúp tâm hồn bạn được nghỉ ngơi và phục hồi. Đức Phật dạy rằng thân là chùa. Nếu chùa đổ nát thì Phật còn ở đâu mà hiển linh. Câu này sâu sắc vô cùng. Nó nhắc nhở chúng ta rằng muốn tu tâm dưỡng tánh thì trước tiên phải có một thân thể khỏe mạnh. Phần 3. Các bước hành động cụ thể ngay từ hôm nay. Đọc đến đây, có thể bạn đang nghĩ, nghe thì hay đấy, nhưng cụ thể tôi phải làm gì? Tôi xin đưa ra cho bạn một kế hoạch hành động cụ thể, chia theo từng ngày trong một tháng. Nếu bạn làm đủ và làm đều đặn, tôi đảm bảo sau một tháng bạn sẽ thấy sự thay đổi rõ rệt. Tuần đầu tiên, thanh lọc và buông bỏ. Trong 7 ngày đầu, tập trung vào việc dọn dẹp. Mỗi ngày dành ra 30 phút để viết ra những điều bạn đang ôm giữ trong lòng. Những tổn thương, những hận thù, những hối tiếc. Viết hết ra giấy. Sau đó đọc lại và tự hỏi, liệu những điều này còn cần thiết không? Liệu chúng có giúp ích gì cho tương lai của tôi không? Nếu câu trả lời là không, hãy xé bỏ tờ giấy đó. Đốt đi nếu có thể. Đây là nghi lễ tượng trưng cho việc buông bỏ. Đồng thời, hãy liên lạc với những người mà bạn cảm thấy còn mắc nợ hoặc còn hàm hận. Không nhất thiết phải gặp mặt. Một tin nhắn, một cuộc gọi, một lá thư cũng được. Quan trọng là thái độ chân thành. Tuần thứ 2, thiết lập thói quen tốt. Từ ngày thứ 8 đến ngày thứ 14, tập trung xây dựng những thói quen tốt. Thức dậy sớm hơn mỗi ngày 30 phút. Dành thời gian đó để thiền định, tập thể dục hoặc đọc sách. Điều quan trọng là làm một cách đều đặn. Ăn uống lành mạnh hơn. Giảm đồ chiên rán, đồ ngọt, đồ có ga. Tăng rau xanh, trái cây, ngũ cốc. Uống đủ nước. Ngủ đúng giờ. Đừng thức khuya vô ích để lướt mạng xã hội. Giấc ngủ là yếu tố quan trọng để não bộ phục hồi và cơ thể tái tạo năng lượng. Tuần thứ 3, học hỏi và nâng cao. Từ ngày 15 đến 21, tập trung vào việc học. Chọn một kỹ năng mà bạn muốn cải thiện. Có thể là kỹ năng chuyên môn liên quan đến công việc. Có thể là kỹ năng mềm như giao tiếp, quản lý thời gian. Có thể là một sở thích như chơi nhạc cụ, vẽ tranh. Mỗi ngày dành ít nhất 1 giờ để thực hành kỹ năng đó. Đừng mong đợi kết quả tức thì. Chỉ cần kiên trì, tiến bộ sẽ đến. Đồng thời, hãy đọc ít nhất 20 trang sách mỗi ngày. Chọn những cuốn sách có giá trị, không phải tiểu thuyết tầm thường. Sách về lịch sử, triết học, khoa học, tiểu sử người nổi tiếng. Tuần thứ 4, kết nối và chia sẻ.
Tuần cuối cùng, từ ngày 22 đến 28, tập trung vào mối quan hệ. Mỗi ngày hãy liên lạc với một người bạn cũ mà bạn đã lâu không nói chuyện. Không cần có mục đích gì to tát, chỉ đơn giản hỏi thăm, chia sẻ về cuộc sống. Hãy tham gia ít nhất một hoạt động cộng đồng hoặc tình nguyện, giúp đỡ người nghèo, chăm sóc trẻ em mồ côi, dọn dẹp môi trường, bất cứ điều gì mang lại giá trị cho xã hội. Hãy nói lời cảm ơn với ít nhất 3 người mỗi ngày, có thể là người bán hàng, người lái xe, đồng nghiệp, gia đình. Nói một cách chân thành, không chiếu lệ. 3 ngày cuối, suy ngẫm và điều chỉnh. 3 ngày cuối cùng của tháng, dành thời gian để nhìn lại những gì bạn đã làm. Viết ra những thay đổi bạn nhận thấy ở bản thân, có thể là tâm trạng tốt hơn, tinh thần minh mẫn hơn, sức khỏe khá hơn, mối quan hệ cải thiện. Đánh giá xem những việc nào bạn làm tốt, những việc nào còn thiếu sót, từ đó điều chỉnh kế hoạch cho tháng tiếp theo. Quan trọng là đừng bỏ cuộc, 1 tháng chỉ là khởi đầu. Để thực sự chuẩn bị tốt cho đại vận thì bạn cần kiên trì ít nhất 6 tháng đến 1 năm. Phần 4. Dấu hiệu cho thấy bạn đã sẵn sàng. Làm sao để biết mình đã chuẩn bị đủ hay chưa? Có một vài dấu hiệu mà bạn có thể tự nhận ra. Thứ nhất, tâm bạn bình yên hơn trước. Những chuyện trước đây làm bạn tức giận, bực bội thì giờ bạn có thể nhìn nhận một cách bình tĩnh. Bạn không còn dễ dàng bị kích động hay dao động trước ý kiến tiêu cực. Thứ hai, bạn có sự tự tin từ bên trong. Không phải tự tin giả tạo kiểu phải tự thôi miên mình mỗi sáng, mà là sự tự tin đến từ việc bạn biết rõ năng lực của mình, biết mình có thể làm được gì. Thứ ba, bạn bắt đầu thu hút những cơ hội tốt, có thể là một công việc mới, một dự án thú vị, một mối quan hệ ý nghĩa. Chúng không đến một cách kỳ diệu mà là vì bạn đã tự biến mình thành một người đáng giá. Thứ tư, bạn không còn lo lắng quá nhiều về tương lai. Bạn vẫn có kế hoạch, vẫn nỗ lực, nhưng không bị ám ảnh. Bạn tin rằng chỉ cần làm hết sức mình thì mọi thứ sẽ tốt đẹp. Thứ năm, người xung quanh bạn bắt đầu nhận xét rằng bạn khác đi. Có thể là bạn trông khỏe khoắn hơn, tươi tắn hơn, hoặc đơn giản là họ cảm thấy thoải mái khi ở gần bạn. Khi bạn có được những dấu hiệu này thì xin chúc mừng. Bạn đã sẵn sàng. Giờ chỉ cần kiên trì tiếp tục và chờ đợi thời điểm thích hợp để hành động. Kết luận, vận mệnh là điều bạn tự tạo ra. Cuối cùng, tôi muốn nhắc lại một lần nữa. Đại vận không phải là thứ xa xỉ chỉ dành cho những người may mắn, mà là phần thưởng cho những người biết chuẩn bị. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy, con đường dài nhất bắt đầu bằng bước chân đầu tiên, con đường ngắn nhất cũng không thể đi nếu không bắt đầu. Ý nghĩa ở đây là gì? Là đừng mơ mộng viển vông về một tương lai tươi sáng mà không làm gì cả. Cũng đừng chờ đợi một dấu hiệu thần thánh nào đó xuất hiện rồi mới bắt đầu hành động. Bắt đầu từ hôm nay, từ giờ này, từ những điều nhỏ nhất. Dọn dẹp căn phòng của bạn, viết một lời xin lỗi đến người bạn đã làm tổn thương, dành 30 phút để tập thiền, đọc một chương sách hay, nói lời cảm ơn với 3 người. Những việc này nghe có vẻ không liên quan gì đến vận mệnh, nhưng thực ra chúng chính là nền móng để xây dựng vận mệnh. Bởi vì vận mệnh không phải một sự kiện đơn lẻ, mà là tổng hòa của hàng nghìn hàng vạn hành động nhỏ bé mỗi ngày. Mỗi quyết định đúng đắn bạn đưa ra, mỗi lần bạn kiềm chế không nói lời tổn thương, mỗi lần bạn giúp đỡ người khác mà không mong đền đáp, mỗi lần bạn chọn học hỏi thay vì giải trí vô bổ. Tất cả những điều đó đang tạo ra vận mệnh của bạn. Và khi bạn sống như vậy đủ lâu, đủ kiên trì thì một ngày đẹp trời, bạn sẽ nhìn lại và nhận ra, ồ, hóa ra đây chính là đại vận của tôi. Nó đã đến rồi, và tôi đã sẵn sàng đón nhận nó. Lúc đó, bạn sẽ thấy cảm giác hạnh phúc và biết ơn vô cùng, không phải vì may mắn, mà vì bạn biết rằng tất cả là do chính bạn tạo ra. Thân gửi các bạn đang theo dõi Học viện Thánh Nhân. Nếu bài viết hôm nay có điều gì đó chạm đến tâm hồn bạn, đừng chỉ đọc qua rồi quên. Hãy hành động ngay. Bắt đầu từ một việc nhỏ nhất trong danh sách mà tôi đã chia sẻ. Chỉ một việc thôi. Làm nó ngay hôm nay. Rồi ngày mai làm thêm một việc nữa. Cứ như vậy, từng ngày một. Sau 1 tháng, hãy quay lại video này và để lại bình luận chia sẻ những thay đổi bạn đã trải qua. Tôi cam đoan rằng câu chuyện của bạn sẽ truyền cảm hứng cho rất nhiều người khác. Nếu bạn cảm thấy bài viết này có giá trị, hãy ấn like, chia sẻ cho bạn bè và người thân. Đừng để những người bạn yêu quý tiếp tục sống trong mê lầm, chờ đợi vận may từ bên ngoài mà quên mất sức mạnh của chính bản thân. Hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo.
Chúng ta còn rất nhiều điều để khám phá trên hành trình tìm kiếm sự bình an và trí tuệ. Nhớ rằng, vận mệnh của bạn nằm trong tay chính bạn. Đừng để nó lọt đi vì sự lười biếng và chờ đợi. Hãy bắt đầu hôm nay, ngay bây giờ.